Ok, thì sáng nay mình mua được 4 hộp Exciting Macaron ở mấy bán hàng tự động Pop-Mart. Hãy unbox cùng mình nha. Hộp đầu tiên là Toffee, không phải coffee mà là Toffee Soy Milk. Ôi, nhìn dễ thương nha. Hộp thứ ba Lychee Berry. Em không lấy được. Lychee Berry, mấy nhìn dễ thương vậy. Và cái hộp cuối cùng Sea Salt. Mình có mua thêm một con nữa, con này là mới ra bữa nay. Con mình thích luôn. Nice. Ok, bye.